Hành trình dưỡng tâm, 7 bước thấu hiểu bản thân để sống an nhiên giữa đời gió bão. 1. Chờ đi như mùa xuân ban tặng, khi tấm lòng rộng mở là cội nguồn của bình an. Trong một ngôi làng nhỏ ven sông, có câu chuyện về người đàn ông mỗi sáng đều mang gạo ra bến nước chia cho kẻ đói. Một hôm, có kẻ hỏi, sao ông không giữ lại để phòng khi già yếu? Ông mỉm cười, hạt gạo này nếu cất kín sẽ thành mối mọt, nhưng trao đi lại hóa thành hạt giống. Cuộc sống cũng vậy, khi ta cho đi mà không tính toán, tâm hồn ta trở thành thửa ruộng màu mỡ, nơi hạnh phúc đơm hoa từ những điều tưởng chừng nhỏ bé. Bạn có biết vì sao những dòng sông không bao giờ cạn? Bởi chúng luôn chảy về biển lớn, trao đi nước ngọt để nhận lại sự mênh mông. Triết lý cho và nhận trong Phật giáo dạy rằng khi bạn ném một hòn đá xuống nước, sóng sẽ lan tỏa đến tận bờ xa. Nghiệp lành bạn gieo hôm nay, dù không thấy ngay, sẽ trở về theo cách bất ngờ nhất. Đừng nghĩ rằng chỉ vật chất mới đáng trao. Một lời động viên, một ánh mắt cảm thông, hay thậm chí im lặng lắng nghe cũng là món quà vô giá. Hãy nhớ đến câu chuyện về hai người bạn cùng leo núi. Người thứ nhất mang theo vali đầy vàng, kẻ sau chỉ đem theo nước và bánh mì. Khi mệt lả, người giàu có kia nhận ra vàng không thể uống được, mà tình bạn mới là thứ cứu anh qua cơn khát. Cuộc đời là vòng quay của duyên nghiệp, điều bạn cho đi hôm nay, mai kia sẽ trở thành chiếc phao cứu chính mình. Hai thở giữa bão tố, nghệ thuật kiểm soát cơn giận như bậc thầy khí công. Cơn giận giống như ngọn núi lửa, nếu để phun trào bừng bừng, nó sẽ thiêu rụi mọi thứ. Nhưng nếu biết cách thở qua miệng núi, ta có thể biến sức nóng ấy thành năng lượng sáng tạo. Trong một nghiên cứu tâm lý tại Đại học Harvard, các nhà khoa học phát hiện khi tức giận não bộ tiết ra cortisol gây teo tế bào thần kinh. Nhưng nếu kiềm chế được 10 giây đầu tiên, cơ thể sẽ sản sinh dopamine giúp tư duy sáng suốt. Hãy tưởng tượng bạn là phi công đang lái máy bay qua vùng nhiễu động. Thay vì cuống cuồng, hãy từ từ hạ độ cao, tìm điểm tựa vững chãi. Một kỹ thuật đơn giản mà các nhà sư Tây Tạng thường dùng. Quy tắc 3 hơi thở, hít sâu bằng mũi đếm đến 4, nín thở 7 giây, thở ra từ từ bằng miệng trong 8 nhịp. Cách này không chỉ cân bằng oxy mà còn reset tâm trí, đưa bạn về trạng thái tỉnh táo. Tôi từng chứng kiến một người cha trẻ vì áp lực công việc đã quát mắng con gái nhỏ làm đổ sữa. Đứa bé khóc thét, vợ anh ôm mặt bỏ đi. Đêm đó, anh ngồi khóc trong phòng tắm, tự hỏi, mình đang trừng phạt ai đây? Câu chuyện ấy là lời nhắc nhở. Tức giận không giải quyết vấn đề, nó chỉ biến ta thành nạn nhân của chính mình. Như nhà văn Mark Twain từng nói, giận dữ là axit có thể làm hỏng bình trừ nó hơn, cả thứ bị nó đổ lên. 3. Tháo gỡ lăng kính định kiến, để thấy thế giới như bức tranh vạn hoa. Chúng ta thường tự trói mình trong những định nghĩa, người này xấu tính, việc kia thật vô nghĩa. Nhưng bạn có biết, vào thế kỷ 15, Leonardo da Vinci từng bị chê là kẻ mơ mộng viển vông vì phác thảo máy bay. Nếu ông tin vào lời đàm tiếu, nhân loại đã mất hàng trăm năm để bay lên trời. Định kiến giống như bức tường giam ta trong thế giới chật hẹp. Hãy thử một ngày sống như đứa trẻ lên năm, tò mò về tiếng chim hót, thay vì nghĩ nó làm ồn, thích thú với chiếc lá rơi, thay vì than phải quét dọn. Trong cuốn Hành trình về phương Đông, tác giả kể về vị thầy dạy học trò, hãy nhìn kẻ thù như người thầy khó tính. Họ giúp con thấy mình còn yếu đuối để hoàn thiện. Một câu chuyện cảm động từ Nhật Bản. Cô bé Ea mắc bệnh xương thủy tinh, bị bạn bè trêu là búp bê gãy. Thay vì oán trách, em viết sách về những điều nhỏ bé, khiến em hạnh phúc. Mình vẫn còn đôi mắt để ngắm mẹ cười, đôi tai để nghe cha kể chuyện. Cuốn sách ấy đã lay động hàng triệu trái tim. Khi ta ngừng phán xét, ta mở ra cánh cửa để yêu thương lấp đầy khoảng trống. 4. Biến gai gió thành đường hoa, nghệ thuật đối diện chỉ trích như bậc quân vương. Trong triều đình nhà Trần, vua Trần Nhân Tông từng nói, người chê ta là thầy ta, người khen ta là bạn ta, kẻ nịnh bợ là kẻ hại ta. Lời nói xấu tựa cơn gió, nếu bạn là ngọn núi, gió chỉ cuốn qua, nhưng nếu là đám lá khô, bạn sẽ bị cuốn đi. Bạn có biết về loài hoa sen, dù mọc từ bùn đen, nó vươn lên tinh khiết. Câu chuyện về Nick Vujicic, chàng trai sinh ra không tay chân, là minh chứng. Anh từng bị gọi là quái vật, nhưng giờ đây anh là diễn giả truyền cảm hứng cho hàng triệu người. Khi bạn đủ mạnh mẽ, lời dị nghị sẽ trở thành bệ phóng. Hãy học cách của dòng sông. Khi đá chắn ngang, nước không đập đầu vào đá, nó uốn mình chảy quanh. Một bài tập nhỏ, mỗi khi nghe lời tiêu cực, hãy viết chúng ra giấy, rồi gấp thành thuyền thả trôi sông. Bạn sẽ thấy nhẹ lòng hơn bao giờ hết. Như thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy, hãy là người làm chủ cảm xúc, đừng để cảm xúc dắt mình đi. 5. Kintsugi, nghệ thuật vàng trong vết nứt, khi sai lầm trở thành bản hùng ca. Ở Kyoto, nghệ nhân gốm sứ không vứt bỏ bình vỡ, họ dùng sơn mài trộn vàng để hàn gắn, tạo thành tác phẩm độc nhất, vô nhị. Triết lý Kintsugi dạy ta, vẻ đẹp thực sự nằm ở cách ta đối diện với tổn thương.
Tôi nhớ mãi câu chuyện của Thomas Edison khi thí nghiệm bóng đèn thất bại lần thứ 1000. Phóng viên hỏi, ông có thấy mình thất bại không? Ông đáp, tôi đã tìm ra 1000 cách không chế tạo được bóng đèn. Cuộc đời không có thất bại, chỉ có bài học được ngụy trang. Hãy thử phương pháp nhật ký phục sinh. Mỗi tối, viết ra 3 sai lầm trong ngày và rút ra điều bạn học được. Ví dụ, hôm nay tôi cáu gắt với đồng nghiệp, tôi cần học cách lắng nghe, tôi trễ deadline, tôi sẽ lập kế hoạch chi tiết hơn. Nhà văn J. Rowling từng chia sẻ, bạn không thể sống mà không thất bại, trừ phi bạn sống quá thận trọng, nhưng như thế cũng đồng nghĩa bạn đã thất bại rồi. 6. Hạnh phúc không cần visa, khi bình yên là quê hương của trái tim. Có một thí nghiệm thú vị tại Đại học Yale, những người được yêu cầu tìm kiếm hạnh phúc luôn cảm thấy bất mãn, trong khi nhóm tạo ra hạnh phúc từ việc nhỏ lại tràn đầy năng lượng. Hạnh phúc không phải đích đến, nó là cách bạn đi. Hãy nhìn trẻ con chơi đùa, chúng có thể mê mẩn với chiếc lá, say sưa với vũng nước. Bí quyết của chúng là gì? Sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Bạn có thể tập thói quen 5 giác quan tỉnh thức. Sáng, nghe tiếng chim mà không vội bật dậy. Trưa, nếm từng hạt cơm, cảm nhận vị ngọt của gạo. Tối, hít thở sâu mùi hương trà hoa cúc. Nhà thơ Rumi viết, hạnh phúc ở ngay đây, nhưng bạn cứ chạy đi tìm nó. 7. Thiền giữa phố thị, tìm bầu trời tĩnh lặng trong lòng đại dương sóng gió. Bạn không cần lên núi cao để tìm bình an. Trong cuốn Tĩnh tại tâm, tác giả Eckhart Tolle kể, ông tìm thấy giác ngộ khi ngồi trên ghế công viên, nghe tiếng trẻ em cười. Bình yên không phải nơi trốn, mà là trạng thái tâm thức. Hãy thử bài tập thiền ly cà phê. 1. Cầm ly cà phê, cảm nhận hơi ấm lan tỏa lòng bàn tay. 2. Ngửi hương thơm dịu nhẹ. 3. Nhấp từng ngụm nhỏ để vị đắng ngọt hòa quyện. 4. Mỉm cười với khoảnh khắc này. Chỉ 5 phút mỗi sáng, bạn sẽ thấy mình kết nối với hiện tại. Như lời Phật dạy, quá khứ đã qua, tương lai chưa tới, chỉ có hiện tại là món quà. Lời kết, tâm an thì đời nhẹ như mây. Trong vườn thiền có cây đại thụ ghi dòng chữ, gió không lay được núi, sóng không dập tắt đèn. 7 bước này không phải để bạn trốn chạy cuộc đời, mà giúp bạn đứng vững giữa phong ba. Hãy nhớ, khi cho đi, bạn đang gửi yêu thương vào vũ trụ. Khi kiềm chế cơn giận, bạn đang bảo vệ trái tim mình. Khi buông bỏ định kiến, bạn đang mở cửa thiên đường. Như cánh én mùa xuân, hãy nhẹ nhàng bay qua những tháng ngày gập ghềnh, vì cuối cùng bình yên không phải thứ ta tìm mà là điều ta quyết định mang theo trên mỗi bước đi. Bạn không cần một cuộc sống hoàn hảo, chỉ cần trái tim biết cách hát ca giữa những điều không hoàn hảo.